Ngọn lửa thanh tẩy Los Angeles, lời tiên tri nhắc nhở nặng nề cho toàn thế giới. Trong sự hỗn loạn của ngọn lửa nuốt chửng Los Angeles, một đoạn video từ 6 tháng trước đột ngột trở thành tâm điểm, khiến những người chứng kiến không khỏi rùng mình. Một lời tiên tri thoạt nghe chỉ là câu nói vu vơ, giờ đây lại trở thành hình ảnh chính xác đến mức đáng sợ về thảm họa đang xảy ra. Joe Rogan, người dẫn chương trình và diễn viên nổi tiếng trong một buổi phỏng vấn vào tháng 7 năm 2024, đã kể lại một câu chuyện mà anh nghe từ một người lính cứu hỏa. Lời nói của người lính ấy như một sự đoán lạnh lùng, nhưng không ai chú ý. Chỉ cần một ngọn gió thích hợp và một mồi lửa ở đúng chỗ, ngọn lửa sẽ lan khắp Los Angeles ra đến tận đại dương. Chúng ta sẽ không làm gì được. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị, khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Lời cảnh báo ấy khi được phát sóng đã trôi vào quên lãng cho đến khi thảm họa thực sự xảy ra. Ngọn gió vượt quá 60 km/h, trên giờ đẩy lửa đi nhanh hơn mọi tính toán, theo dụi hàng km vuông rừng cây và những khu biệt thự triệu đô. Khói đen bao phủ bầu trời Los Angeles, biến thành phố hào nhoáng này thành một bức tranh bi thảm. Những hình ảnh đó không chỉ là sự hiện thực hóa của một kịch bản tồi tệ mà người ta từng lo sợ, mà còn là minh chứng cho sự chuẩn xác, đầy ám ảnh trong lời tiên tri của người lính cứu hỏa. Nhưng câu hỏi lớn đặt ra, đó là sự tình cờ hay người lính ấy đã nhìn thấy một phần của tương lai, không giống những tiên tri huyền bí được gắn với các nhà tiên đoán trong lịch sử. Lần này lời tiên đoán đến từ một con người bình thường, một người sống giữa lòng thực tại. Nhưng điều đó lại càng làm cho mọi thứ thêm kỳ lạ. Làm thế nào mà một người chỉ với kinh nghiệm cứu hỏa lại có thể mô tả chính xác một thảm họa với quy mô và chi tiết đến vậy? Ngọn lửa không chỉ thiêu rụi thiên nhiên mà còn xóa sạch những ranh giới giữa điều có thể và điều không thể, giữa hiện thực và những gì ta chưa hiểu rõ. Những biểu tượng của sự thịnh vượng tại Los Angeles, từ Pacific Palisades đến các khu dân cư cao cấp, giờ chỉ còn là tro tàn. Hàng loạt ngôi sao Hollywood, từ Sarah Michelle Gellar đến Anthony Hopkins, đã phải sơ tán trong sự hỗn loạn. Các câu chuyện được chia sẻ trên mạng xã hội không chỉ là những lời phàn nàn về quản lý yếu kém, mà còn là nỗi đau mất mát khi chứng kiến những gì từng được coi là bất khả xâm phạm, giờ bị hủy diệt trong chớp mắt. Nhưng giữa những đống đổ nát đó, lời tiên tri 6 tháng trước như một vết cắt trong dòng thời gian, buộc chúng ta phải nhìn lại những gì chúng ta đã bỏ qua. Câu chuyện này làm dấy lên những câu hỏi không dễ trả lời. Liệu đó chỉ là sự tình cờ, hay người lính cứu hỏa kia thực sự cảm nhận được những dấu hiệu của một thảm họa? Có thể nào giữa những mảnh ghép hỗn loạn của thế giới hiện tại, con người vẫn sở hữu khả năng nhìn thấy trước tương lai qua những kẽ hở nhỏ của hiện thực? Trực giác, kinh nghiệm hay một loại nhận thức mà chúng ta chưa hiểu biết? Điều gì đã dẫn đến sự chính xác đáng sợ trong lời nói ấy? Nhìn lại lịch sử, những lời tiên tri thường gắn liền với các nhà huyền bí, những kẻ tự nhận rằng mình được ban tặng khả năng nhìn xuyên qua màn sương mù của thời gian. Nhưng câu chuyện của Joe Rogan và người lính cứu hỏa lại không thuộc với bất kỳ khuôn mẫu nào trong số đó. Nó là lời nhắc nhở rằng không cần phải là một nhà tiên tri để nhận ra những dấu hiệu xung quanh, để kết nối các mảnh ghép của tự nhiên, và đôi khi để cảnh báo về những điều không ai muốn đối mặt. Những thảm họa như vụ cháy rừng ở Los Angeles cũng mở ra một góc nhìn khác về tương lai. Một tương lai mà con người không thể kiểm soát hoàn toàn. Một tương lai mà chúng ta chỉ là những kẻ quan sát bất lực. Điều đó làm tăng thêm sự bí ẩn qua những lời tiên đoán như của người lính cứu hỏa kia. Liệu rằng trong sự hỗn loạn của thế giới, chúng ta đã đánh mất khả năng cảm nhận tự nhiên, khả năng đọc hiểu ngôn ngữ của những dấu hiệu mà vũ trụ gửi đến? Hay những dấu hiệu ấy chỉ được dành riêng cho một số ít người, những kẻ được chọn để nhìn thấy điều mà phần còn lại của nhân loại không thể nhận ra? Vụ cháy rừng ở Los Angeles không chỉ là một thảm họa môi trường, mà còn là một lời nhắc nhở về những giới hạn trong sự hiểu biết của chúng ta. Nó gợi nhớ rằng, dù khoa học đã đạt được những bước tiến lớn, vẫn có những bí ẩn nằm ngoài khả năng giải thích. Và những bí ẩn ấy, giống như ngọn lửa bùng lên giữa đêm tối, đôi khi không chỉ để thiêu rụi, mà còn để soi sáng những điều mà chúng ta chưa từng nghĩ đến. Chào ánh sáng, đỏ rực của những ngọn lửa. Bầu trời Los Angeles không còn là màu xanh trong vắt quen thuộc,
mà chuyển sang màu xám đục, phủ đầy khói bụi. Hơi nóng bốc lên cuồn cuộn, làm không khí trở nên ngột ngạt và nghẹt thở. Những tán cây cổ thụ cháy đen, gục ngã dưới sức nóng khốc liệt, để lại những thân gỗ cháy xém như những bóng ma trơ trọi giữa cơn hoang tàn. Âm thanh rên rỉ của những tiếng cây đổ xe lẫn với tiếng còi hú của xe cứu hỏa và trực thăng. Nhưng mọi nỗ lực dập lửa dường như chỉ là hạt cát giữa biển lửa mênh mông. Dọc các con đường dẫn ra khỏi thành phố, dòng người di tản chật kín, những ánh mắt hoang mang, những đứa trẻ nép vào cha mẹ trong nỗi sợ hãi không lời. Một số người vì không thể chờ nổi giao thông tắc nghẽn, đã bỏ lại xe và chạy bộ trong cơn hỗn loạn, chỉ để tìm lấy một cơ hội sống sót. Ngọn lửa hung bạo không phân biệt, từ những ngôi nhà nhỏ bé đến các biệt thự xa hoa của các ngôi sao Hollywood, tất cả đều biến thành tro bụi. Những cột khói cao ngất như những tòa tháp chết chóc, nhấn chìm toàn bộ cảnh quan trong một bức tranh ảm đạm và tuyệt vọng. Malibu, nơi từng là biểu tượng của sự xa hoa và yên bình, giờ chỉ còn lại những đống đổ nát cháy dở. Mỗi căn nhà là một câu chuyện, một giấc mơ và một ký ức bị thiêu hủy. Giữa cảnh tượng hoang tàn của Los Angeles, khi ngọn lửa hung tợn nuốt chửng từng cánh rừng, từng khu dân cư và cả những ước mơ chưa kịp thực hiện, những lời tiên tri từ thế kỷ 16 của Nostradamus bất ngờ sống dậy, như thể vượt qua dòng thời gian để đối diện với hiện thực khốc liệt. Trong cuốn sách The Prophecies đầy huyền bí, Nostradamus từng viết: từ phương Tây, lửa lớn sẽ trỗi dậy, gió dữ cuốn đi, thiêu cháy cả bầu trời. Một thành phố sụp đổ trong cơn cuồng phong, nước mắt con người hòa tan cùng tro bụi. Những câu chữ tưởng chừng mơ hồ ấy nay như khớp hoàn hảo với hình ảnh hiện tại. Los Angeles chìm trong biển lửa, gió Santa Ana mạnh mẽ thổi bùng ngọn lửa, khiến khói đen lan xa bao trùm cả bầu trời. Thành phố biểu tượng của sự thịnh vượng và xa hoa nay chỉ còn là một không cảnh tang thương, với những biệt thự triệu đô chìm trong tro tàn và những con đường từng nhộn nhịp giờ ngập đầy đống đổ nát. Người ta nói rằng Nostradamus không chỉ biết về các thảm họa thiên nhiên, mà còn gợi lên hình ảnh về những sai lầm của nhân loại. Trong một đoạn thơ khác, ông nhắc đến ngọn lửa được nuôi dưỡng bởi sự ngu ngốc của con người, không ngừng lớn mạnh bởi sự thờ ơ. Liệu đây có phải là sự ám chỉ tới tình trạng biến đổi khí hậu mà thế giới hiện đại đang đối mặt? Những trận cháy rừng không chỉ là hệ quả của gió mạnh và khí hậu khô cằn, mà còn là lời cảnh báo về sự bất lực của con người trước những hậu quả mà chính họ góp phần gây ra. Khi từng ngôi nhà bị thiêu rụi và hàng nghìn người phải sơ tán trong cảnh hoảng loạn, lời tiên tri của Nostradamus như vang vọng, không chỉ dự đoán mà còn như một lời mắng trách. Hình ảnh một thành phố bị thiêu cháy giữa cơn gió dữ không chỉ là biểu tượng của Los Angeles, mà còn là phép ẩn dụ sâu sắc về sự yếu ớt của nhân loại trước thiên nhiên. Mặc cho những tiến bộ vượt bậc về công nghệ và khoa học, con người vẫn không thể kiểm soát được ngọn lửa hoang dã, thứ đã từng là biểu tượng của sự khai sáng, nay lại trở thành kẻ hủy diệt. Không dừng lại ở đó, trong một câu thơ khác, Nostradamus còn viết: khi ngọn gió đỏ hòa cùng ngọn lửa lớn, bụi khói phủ kín các đỉnh cao, lũ trẻ khóc than, người già gục ngã, ngày tàn hiện lên dưới ánh lửa hoàng hôn. Những từ ngữ này dường như mô tả chính xác sự tàn phá mà Los Angeles đang gánh chịu. Bầu trời bị nhuộm đỏ bởi khói bụi, những ngọn đồi biểu tượng của thành phố chỉ còn là đống tro tàn và sự tuyệt vọng hiện rõ trong ánh mắt của những người phải bỏ lại tất cả. Khung cảnh không chỉ đơn thuần là thảm họa môi trường, mà còn là một bi kịch nhân sinh, nơi từng giọt nước mắt, từng lời cầu nguyện đều tan biến trước sức mạnh của thiên nhiên. Có lẽ sức hút của những lời tiên tri của Nostradamus nằm ở chỗ chúng không chỉ là những câu chữ u ám mà còn mang tính cảnh báo sâu sắc. Qua lăng kính của ông, Los Angeles không chỉ là một thành phố, mà còn là biểu tượng của sự mong manh trong mối quan hệ giữa con người và thiên nhiên. Những ngọn lửa hôm nay không chỉ nhắc nhở chúng ta về thảm họa, mà còn là cơ hội để nhìn nhận lại những gì chúng ta đã làm với hành tinh này. Và có lẽ đây chính là thông điệp mà Nostradamus muốn gửi gắm từ quá khứ xa xôi. Ngược dòng thời gian, những lời tiên tri của Baba Vanga luôn chứa đựng một sức mạnh ám ảnh đến lạ kỳ. Từ thuở thiếu thời, khi bà mất đi thị lực trong một bão bí ẩn, Baba Vanga bắt đầu nói về những điều vượt ngoài tầm hiểu biết của con người. Những lời nói thoạt nghe tưởng chừng vô nghĩa, nhưng dần dần từng lời tiên đoán ấy
như được khắc sâu vào dòng chảy lịch sử, gắn liền với những sự kiện lớn lao mà nhân loại phải đối mặt. Và giờ đây, khi thảm họa cháy rừng tại Los Angeles đang hoành hành dữ dội, những lời tiên tri của Baba Vanga bất chợt vang lên như một điềm báo từ quá khứ, đầy ám ảnh và ám chỉ sâu sắc. Trong một lần được hỏi về những thảm họa tương lai, bà đã nói, ở phía Tây, lửa sẽ nuốt chửng mọi thứ, bầu trời sẽ trở thành màn đêm dày đặc và con người sẽ gánh chịu nỗi đau khôn cùng. Dù lời nói ấy không được ghi chép chi tiết, nhưng hình ảnh mà nó vẽ nên thật sự gây lạnh sống lưng. Một vùng đất phương Tây chìm ngập trong biển lửa và tiếng gào khóc. Hiện thực hôm nay là minh chứng sống động đến đáng sợ. Những ngọn lửa hung tàn đang càn quét hơn 30.000 hecta rừng tại California, tiêu rụi hàng trăm ngôi nhà, buộc hơn 100.000 người phải sơ tán khẩn cấp. Bầu trời Los Angeles giờ đây chỉ còn là một bức tranh xám xịt, ngột ngạt bởi khói đen dày đặc. Những gì Baba Vanga từng ám chỉ này dường như hiện diện, rõ trước mắt. Con người đang trả giá không chỉ bằng nước mắt mà còn bằng sự mất mát đau đớn, nhà cửa, kỷ niệm và cả hy vọng. Lời tiên tri vốn từng bị xem như một câu nói xa vời, giờ đây như một hồi chuông cảnh tỉnh khiến chúng ta không khỏi rùng mình nhìn lại. Câu chuyện không chỉ dừng lại ở đây. Hãy hình dung cảnh tượng thê lương hiện tại của Los Angeles. Những khu rừng rộng lớn bị nuốt chửng bởi biển lửa đỏ rực. Những ngôi biệt thự xa hoa của Hollywood bị thiêu rụi thành tro tàn. Khói đen cuồn cuộn bao phủ cả bầu trời, biến ánh sáng mặt trời thành một màu đỏ nhợt nhạt đầy là đáng sợ. Không khí ngột ngạt bởi bụi tro và hơi nóng. Người dân phải bị kín mặt, rời khỏi những ngôi nhà mà họ tưởng gắn bó cả đời. Cảnh tượng không khác gì ngay tận thế. Điều này càng làm những lời tiên tri của Baba Vanga trở nên đáng sợ hơn bao giờ hết. Thảm họa cháy rừng hiện tại không chỉ dừng lại ở con số thống kê khủng khiếp. Hơn 12.000 hecta rừng bị thiêu rụi, hàng ngàn ngôi nhà bị phá hủy và thiệt hại kinh tế ước tính hơn 50 tỷ đô la, mà còn là một hồi chuông cảnh tỉnh. Baba Vanga từng nói, những ngọn lửa không phải đến từ ý trời mà là do chính con người tạo ra và chính con người sẽ phải gánh chịu. Dường như bà đã dự báo trước rằng thảm họa như ở Los Angeles không chỉ là sự giận dữ của thiên nhiên mà còn là hệ quả của những hành động phá hoại môi trường của nhân loại. Baba Vanga với tầm nhìn vượt thời gian của mình không phải lần đầu tiên khiến thế giới rung động. Bà từng dự đoán chính xác về thảm họa Chernobyl, sự trở dậy của nhà nước Hồi giáo IS và thậm chí cả sự ra đi của công nương Diana. Những lời tiên đoán của bà luôn mang một sắc thái mơ hồ, nhưng đồng thời lại ám chỉ rõ ràng những sự kiện lớn lao. Điều đó làm cho những lời tiên tri của bà không chỉ là một câu chuyện về quá khứ, mà còn là lời nhắc nhở về tương lai. Một tương lai có thể thay đổi nếu con người rút kinh nghiệm từ những bài học đau thương. Vậy trong bối cảnh hiện tại, thảm họa ở Los Angeles có phải là một trong những sự kiện mà Baba Vanga đã tiên đoán? Liệu những cảnh báo đầy bí ẩn của bà có phải đang chỉ ra rằng chúng ta đang đi đến một ngưỡng nguy hiểm, nơi mà hậu quả của biến đổi khí hậu và sự thờ ơ với môi trường đang bắt đầu quay lại trả giá? Câu trả lời có lẽ nằm trong chính những hành động mà nhân loại sẽ chọn trong tương lai. Nhìn lại quá khứ, chúng ta nhận ra rằng Baba Vanga không chỉ là một nhà tiên tri đưa ra những lời dự báo mơ hồ, mà bà là người đã để lại những dấu ấn sâu sắc, buộc nhân loại phải suy ngẫm về mối liên kết mong manh nhưng bền bỉ giữa con người và tự nhiên. Lời tiên tri về ngọn lửa phương Tây không chỉ đơn thuần là một dự đoán, mà tựa như một hồi chuông cảnh tỉnh từ lịch sử nhắc nhở rằng mọi hành động của chúng ta, dù nhỏ nhặt hay to lớn, đều có thể dẫn đến những hậu quả không thể đoán trước. Vụ cháy rừng dữ dội ở Los Angeles không chỉ là một thảm họa thiên nhiên, mà còn là bài kiểm tra nghiệt ngã đối với sự tự mãn và khả năng ứng phó của con người hiện đại. Trong làn khói xám ngắt che phủ bầu trời và những mảnh tro tàn phủ kín đất đai, hỏi lớn hơn về trách nhiệm và cách chúng ta chuẩn bị cho những khủng hoảng tương tự vang lên rõ rệt. Đây không chỉ là câu chuyện về thiên tai mà còn là câu chuyện về sự mong manh của nhân loại trước sức mạnh không thể kiểm soát của tự nhiên. Liệu ngọn lửa này có phải là lời cảnh báo cuối cùng của thiên nhiên, hay chỉ là khởi đầu trong một chuỗi những thảm họa mà chúng ta không muốn đối diện? Trong đám tro tàn, lời tiên tri của Baba Vanga trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết, như một bài học bị lãng quên, và nhận ra rằng sự cân bằng giữa con người và thế giới tự nhiên
không chỉ là điều cần thiết, mà còn là điều kiện để chúng ta tồn tại và phát triển. Để vượt qua thảm họa cháy rừng, không chỉ cần đến những biện pháp khoa học hiện đại hay các hành động cứu hộ thực tiễn, mà sâu xa hơn, đây còn là lúc con người cần tìm về sự cân bằng giữa tâm linh và hành động nhân gian. Trong bối cảnh khói lửa mịt mù nuốt chửng những cánh rừng rộng lớn, sự hòa hợp giữa trí tuệ con người và sự kính trọng thiên nhiên trở thành con đường duy nhất để chữa lành cả bên trong và bên ngoài. Tâm linh nhìn nhận rằng mỗi thảm họa thiên nhiên đều là một thông điệp sâu sắc, một hồi chuông cảnh tỉnh mà vũ trụ gửi đến để nhắc nhở nhân loại về những tổn thương chúng ta gây ra cho hành tinh này. Ngọn lửa cháy rừng không chỉ là hiện tượng vật lý, mà còn là biểu hiện của năng lượng bị lệch lạc của sự mất cân bằng giữa thiên nhiên và con người. Trong những ngọn lửa dữ dội ấy, ta thấy một chương trình thanh lọc của tự nhiên phá hủy để tái tạo, hỗn loạn để tìm lại cân bằng. Đây chính là thời khắc để con người tự vấn, để hiểu rằng những gì chúng ta đang chứng kiến không chỉ là hậu quả của biến đổi khí hậu, mà còn là phản chiếu của những sai lầm tập thể. Con người cần học cách nhìn nhận lại vị trí của mình trong vũ trụ, thay vì tự đặt mình là chủ nhân của thiên nhiên. Thay vì tiếp tục khai thác và kiểm soát, đây là lúc chúng ta phải tôn trọng tự nhiên như một thực thể sống một nguồn cội mà chúng ta phụ thuộc. Những nghi lễ cầu nguyện, thiền định tập thể hoặc các hành động xin lỗi tự nhiên không chỉ mang ý nghĩa tâm linh, mà còn là cách để tái lập mối liên kết sâu sắc giữa con người và thế giới tự nhiên. Khi những cộng đồng tâm linh tập hợp tại các khu vực bị ảnh hưởng cùng nhau thực hiện nghi lễ cầu nguyện, đó không chỉ là gửi đi năng lượng tích cực, mà còn là lời cam kết của con người rằng chúng ta sẽ thay đổi. Hơn thế nữa, trong quá trình này, con người cần nhận ra rằng mỗi cá nhân đều đóng vai trò trong việc kiến tạo hoặc phá vỡ sự cân bằng tự nhiên. Hành động nhỏ như trồng một cây xanh, giảm thiểu rác thải hoặc tiết kiệm nước đều là những bước đầu tiên để chữa lành không chỉ môi trường xung quanh, mà còn cả tâm hồn mình. Những nỗ lực khoa học và tâm linh phải đi đôi, bởi chỉ có sự hợp nhất giữa lý trí và trực giác, giữa hành động và niềm tin, chúng ta mới có thể vượt qua những thảm họa lớn như cháy rừng ở Los Angeles. Ngọn lửa cháy rừng không chỉ là ngọn lửa của sự tàn phá, mà còn là ngọn lửa thức tỉnh một lời kêu gọi để nhân loại sống có trách nhiệm hơn với hành tinh này. Trong sự hoang tàn đó, nếu chúng ta có thể học cách tái thiết lập sự hòa hợp, biết đâu những cánh rừng sẽ hồi sinh, và con người cũng sẽ tìm lại được sự an yên mà mình đã vô tình đánh mất. Theo quan điểm của nhiều triết lý tâm linh, năng lượng tiêu cực tích tụ từ con người, như lòng tham, sự thờ ơ với thiên nhiên và các hành động hủy hoại môi trường, được ví như một ngọn sóng ngầm âm thầm, là sự mất cân bằng nghiêm trọng trong hệ sinh thái. Những thảm họa như cháy rừng không chỉ là hậu quả vật chất, mà còn là phản ứng của vũ trụ đối với sự mất hòa hợp mà con người đã tạo ra. Để chữa lành, chúng ta cần bắt đầu từ chính mình, từ sự sám hối cá nhân đến những hành động tập thể đầy ý thức. Sự sám hối này không chỉ nằm trong lời nói, mà cần được thể hiện qua hành động giảm khai thác thiên nhiên, từ bỏ lối sống tiêu dùng quá mức và xây dựng một mối quan hệ bền vững hơn với môi trường. Các nền văn hóa cổ đại luôn nhấn mạnh rằng thiên nhiên không chỉ là tài nguyên, mà còn là một nguồn năng lượng linh thiêng. Họ tin rằng các nghi lễ sử dụng các yếu tố tự nhiên có thể tái lập sự cân bằng giữa con người và vũ trụ. Nước được dùng để thanh tẩy những điều ô uế, khói trầm được đốt để xua đi năng lượng xấu, và lửa được xem như công cụ của sự tái sinh, phá hủy để xây dựng lại từ đầu. Những nghi lễ này không chỉ là hành động biểu tượng, mà còn là cách giúp cộng đồng tái kết nối với sự thiêng liêng của tự nhiên, mang lại cảm giác an ủi và định hướng giữa cơn hỗn loạn. Trong những thời khắc khó khăn, nhiều người tìm đến sức mạnh tâm linh để vững tin hơn. Họ sử dụng lời cầu nguyện, thần chú hoặc thiền định với hình ảnh các vị thần, thiên thần hoặc những biểu tượng linh thiêng. Đây không phải là việc trốn tránh hiện thực, mà là cách để tìm sự bình yên trong tâm hồn, từ đó thu hút năng lượng tích cực và khơi dậy lòng can đảm để đối mặt với thảm họa. Những lời nguyện cầu không chỉ đơn thuần là ước mong dập tắt ngọn lửa đang bùng cháy, mà còn mang ý nghĩa sâu sắc hơn. Mong cầu sự thức tỉnh, không chỉ cho bản thân mà còn cho cả cộng đồng. Để hiểu rằng sự cân bằng với thiên nhiên là điều không thể thiếu, nhiều nơi còn lập các bàn thờ tạm thời ngay giữa vùng bị ảnh hưởng,
nơi những ngọn nến lễ vật và hoa được dâng lên với hy vọng tìm lại sự hòa hợp. Đây không phải là hành động mê tín như một số người lầm tưởng, mà là biểu hiện của lòng thành kính, một lời cầu xin sự dẫn dắt từ các sức mạnh cao hơn. Những bàn thờ nhỏ bé nhưng đầy sức gợi ấy không chỉ là nơi mà con người tìm kiếm hy vọng, mà còn là lời nhắc nhở rằng giữa đống tro tàn, sự kết nối với điều thiêng liêng có thể thắp sáng con đường dẫn đến tái sinh và sự bình yên mới. Trong mỗi thảm họa, thiên nhiên dường như đang thì thầm với chúng ta bằng ngôn ngữ của lửa và tro tàn về những điều mà con người đã lãng quên. Những ngọn lửa nuốt chửng Los Angeles không chỉ là biểu tượng của sự mất mát và tàn phá, mà còn là tấm gương phản chiếu giữa con người và thế giới tự nhiên. Đây không chỉ là một bi kịch, mà là một bài học, một lời cảnh tỉnh từ vũ trụ rằng mọi thứ đều có giới hạn. Và khi con người vượt qua ranh giới ấy, thiên nhiên sẽ đáp trả những cơn giận dữ không thể kiểm soát. Trong ánh sáng đỏ rực của ngọn lửa, ta thấy rõ sự phù du của những thứ mà chúng ta vẫn tưởng là vĩnh cửu: nhà cửa, tài sản và các cảm giác an toàn giả tạo. Nhưng chính trong những khoảnh khắc đen tối nhất, lòng nhân ái của con người lại bừng sáng những đôi tay dang ra, giúp đỡ những lời động viên giữa biển khói, những bữa ăn chia sẻ với những người mất tất cả. Đó chính là sức mạnh thật sự vượt qua cả ngọn lửa hung tợn. Thảm họa này dù tàn khốc cũng là cơ hội để chúng ta nhìn lại mình để hiểu rằng lòng từ bi và sự đoàn kết mới là nền tảng vững chắc nhất cho tương lai. Tâm linh dạy rằng mọi sự hủy diệt đều mang trong mình mầm mống của sự tái sinh. Ngọn lửa dù hủy hoại cũng là một công cụ thanh lọc, nó xóa bỏ cái cũ để mở đường cho cái mới. Nhưng sự tái sinh đó không tự nhiên mà đến, nó đòi hỏi chúng ta phải sám hối, không chỉ qua lời nói mà bằng hành động. Sám hối không chỉ là việc nhìn nhận sai lầm mà còn là cam kết thay đổi. Đó là việc sống chậm lại, tiêu dùng ít hơn và trân trọng những gì thiên nhiên đã ban tặng. Đó là việc lắng nghe không chỉ những âm thanh ồn ào của thế giới mà cả những tiếng thì thầm từ chính tâm hồn mình. Khi ngọn lửa cuối cùng tắt lịm, những gì còn lại sẽ không chỉ là tro bụi mà còn là cơ hội để xây dựng lại không chỉ những căn nhà mà cả cách chúng ta sống và tương tác với thế giới. Thay vì trách móc hay tìm kiếm lỗi lầm, chúng ta có thể chọn biết ơn. Biết ơn vì vẫn còn cơ hội để thay đổi, để học hỏi và để tái kết hợp với tự nhiên. Đó không phải là sự trở lại bình thường mà là một khởi đầu mới. Một lời hứa với chính mình rằng yêu thương nhiều hơn và trân trọng mọi khoảnh khắc hơn. Thảm họa này nhìn từ một lăng kính khác không phải là sự kết thúc mà là một lời nhắc nhở rằng con người không đơn độc trong vũ trụ. Khi chúng ta đặt niềm tin vào sự hòa hợp khi tâm linh và hành động được dung hòa, thiên nhiên sẽ không còn là kẻ thù mà sẽ trở thành đồng minh. Và từ tro tàn, một thế giới mới có thể nảy sinh, một thế giới nơi con người và tự nhiên cùng chung sống trong sự tôn trọng và hòa hợp đích thực. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!